Xong rồi mình đã nhảy lên xe của Joy là vì mình không biết tại sao mình nhảy lên nhưng mình đã nhảy lên. Và cái này mình quen thuộc các bạn. Nhìn cái gì? Bây giờ sẽ là story time, xin đôi Zoe và cái bút chì. Ok. Thì lý do hôm nay Zoe không có là vì cái chân Zoe đang bị tổn thương. Một ngày đó tự nhiên lại nhảy lên giường và có cái bút chì, xong rồi nó chọc thẳng vào cái chân. Xong rồi Zoe sẽ vào cái phòng emergency và phải vào xe cứu thương và rất là bình tĩnh. Không sao, ok, không sao, nó không có đau. Là vì phải cho vào nhà mới được làm chứ. Như thế thì tôi chỉ là bị chặt ra. Vô cho mình nào. Các bạn cho mình nào. Hello. Nếu vậy nó hỏi các bạn là mình nên chọn nó không? Bởi vì nó có là đáng yêu và có trái tim nữa. Người chọn là nên cười nó đi cười nó cũng một đầm. Nhưng mà đi nên các bạn nói là mình nên chọn nên mình sẽ chọn. Không có nên rồi thì xem mình chưa bao giờ chọn một con gì đây. Và hiện tại mình đã có lòng rồi. Hello. This is okay. Chị thích quen luôn đẹp, đâu đẹp hơn
Why are you more scared of the fish than the lizard? I don't know. Nên mình đang hỏi các bạn không? Các lựa chọn thì là nên và nên là vì quá là nên luôn, nên các bạn đã chọn nên mình nên đi. Bye rồi. Bye là bạn thôi, có chuyện là bạn. Từ rất là lâu mình chưa đọc được cái quê, bây giờ xin một cái quê mình sẽ tặng 5 cái album Brothers thì nói chung là thích nên mình muốn đặt. Chơi thì rất là dễ, chỉ cần đăng ký kênh mình thôi, nên mình đặt. I miss BTS in Instagram.